Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Từng miếng đậu hũ chiên sơ vàng nhẹ, béo thơm, đậm vị, kho cùng rau củ thanh mát, ăn với cơm trắng nóng hổi rất hợp. Món ăn vừa đủ đậm đà để ngon miệng, nhưng vẫn nhẹ nhàng không ngấy. Mời các bạn cùng vào bếp để làm ngay món này với mình nha. Phần nguyên liệu tạo mùi thơm, mình chuẩn bị vài tép xả và một củ hành tím nhỏ, có thể thay bằng hành bô rô. Phần rau củ kho kèm, mình chuẩn bị ở đây là một củ cà rốt vừa khoảng 100 đến 150 gram ha, một hộp nấm đùi gà baby khoảng 100 gram, 100 gram đậu bắp và nguyên liệu chính không thể thiếu là 200 gram đậu hũ. Mình dùng loại đậu hũ vuông đã cắt sẵn và chiên sẵn nha các bạn. Bạn cũng có thể dùng đậu hũ trắng hoặc là đậu hũ miếng cắt ra rồi mình chiên lên cũng được. Chuẩn bị thêm 20 gram nấm mèo đã ngâm nở. Nếu thích thì bạn có thể dùng nấm mèo hoặc là nấm tuyết. Phần này tùy theo sở thích của các bạn ha. Sả thì mình băm nhỏ. Hành tím cũng băm nhuyễn ra luôn. Nấm mèo sau khi ngâm nở thì mình rửa sạch, cắt ra để thật ráo nước. Đậu bắp thì các bạn rửa sạch, cắt đầu và cắt đuôi. Phần bên ngoài đậu bắp thường có một lớp lông tơ đó, dễ dính đất và hơi khó rửa đó, nên các bạn có thể rửa với một chút xíu muối để cho trôi hết chất bẩn ha. Nấm đùi gà baby thì có cây lớn cây nhỏ. Cây nào lớn hơn một chút thì mình có thể cắt đôi ra cho vừa ăn. Cà rốt thì mình cắt khúc rồi chẻ ra làm tư như thế này. Vậy là phần nguyên liệu của mình đã sơ chế xong rồi đó các bạn. Để riêng qua một bên. Bây giờ mình pha phần nước sốt kho, 5 muỗng canh nước tương, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh tương ớt. Sau đó khuấy đều cho các gia vị tan. Bây giờ mình bắt đầu kho, cho vào chảo 1 muỗng canh đường, rồi thêm vào 1 muỗng canh nước. Mình thắng cái phần đường này đến khi chuyển thành màu caramel ha. Khi nước đường đã lên màu caramel rồi thì mình cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng thì mình cho hết phần hành tím vào phi thơm. Rồi tiếp theo là sả vào luôn ha. Mình phi trên bếp khoảng 1 phút nha các bạn. Khi sả và hành đã dậy mùi thơm rồi thì mình cho hết phần nấm đùi gà và nấm mèo vào, xào cho săn lại. Sau khi nấm săn lại thì mình cho đậu hũ vào luôn. Đảo nhẹ cho đậu áo đều phần hành và sả. Mình xào khoảng 1 phút nha. Tiếp theo mình cho vào phần nước sốt kho đã pha sẵn. Đảo đều để các nguyên liệu trong chảo thấm gia vị. Sau đó thì hạ lửa nhỏ vừa và đậy nắp, giữ lửa nhỏ và rim thêm khoảng 3 phút nữa nha các bạn. Khi đậu hũ đã thấm gia vị, mình mở nắp ra, cho đậu bắp và cà rốt vào, đảo đều. Lúc này thì mình xào trên lửa lớn để phần đậu bắp và cà rốt thấm gia vị mà vẫn giữ được độ giòn nhẹ ha. Các bạn lưu ý, ở đây mình dùng loại đậu hũ đã chiên sẵn nên mình không chiên lại nữa. Còn nếu các bạn dùng đậu hũ trắng hoặc là loại đậu hũ chưa chiên thì mình có thể chiên sơ lại trước khi kho nha. Sau đó đậy nắp, hạ lửa nhỏ và rim thêm khoảng 3 phút nữa nha. Cuối cùng mở nắp và rim đến khi phần nước sốt rút lại và bám vào đậu hũ. Phần nước sốt sánh lại là được ha. Vậy là món đậu hũ rau củ kho chay của mình đã hoàn thành rồi các bạn. Đậu hũ thơm lừng, còn bốc khói nghi ngút nè. Nước sốt sánh nhẹ, bám quanh từng miếng đậu và rau củ. Màu sắc cũng rất bắt mắt, từ màu cam của cà rốt, màu xanh của đậu bắp, tới màu vàng của đậu hũ. Nhìn rất là hấp dẫn ha. Múc một muỗng chan thêm một chút nước sốt kho lên cơm nóng hổi. Khi ăn mình sẽ cảm nhận được vị mềm béo của đậu hũ, vị ngọt tự nhiên của rau củ và một chút cay nhẹ của tiêu. Tất cả hòa quyện tạo nên một món chay giản dị nhưng rất ngon miệng. Hy vọng món ăn này sẽ mang đến cho các bạn một bữa cơm nhẹ nhàng, đầy đủ và đậm vị yêu thương. Cảm ơn các bạn đã luôn đồng hành và ủng hộ kênh Cô Ba Bình Dương. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobaBinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn một món ăn chay độc đáo và vô cùng hấp dẫn. Chả nấm chay với hương vị đậm đà thơm ngon từ các loại nấm kết hợp cùng gia vị tinh tế. Món chả nấm chay không chỉ là một lựa chọn tuyệt vời cho những ai ăn chay mà còn làm phong phú thêm thực đơn gia đình. Hãy cùng mình khám phá cách làm món ăn này ngay bây giờ nha các bạn. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video.
Đầu tiên mình sẽ sơ chế những nguyên liệu này ha. Mình dùng nấm đùi gà để chả mình giòn và ngọt hơn. Các bạn có thể dùng nhiều loại nấm khác nhau như là nấm bào ngư, nấm hương. Mình cắt nhỏ ra và cho vào tô. Mình dùng ở đây là nửa củ cà rốt, bào vỏ và mình cắt nhuyễn ra luôn. Vì thích vị ngọt dai sực sực của nấm mèo nên mình dùng thêm 15 gram nấm mèo, cắt nhuyễn và mình cho vào đây luôn. Thêm một nhánh hành lá. Cuối cùng là đậu hũ. Mình dùng nửa hộp đậu hũ này. Loại này là medium firm, là 250 gram đó các bạn. Cho vào tô và mình bóp nhuyễn, đồng thời hòa trộn vào những nguyên liệu khác luôn. Nêm gia vị cho phần chả được đậm đà hơn gồm có 1 muỗng cà phê bột nêm chay, 1 muỗng cà phê tiêu. Để cho chả của mình được kết dính, mình sẽ trộn vào đây 5 muỗng canh bột mì và 5 muỗng canh bột năng. Nếu không có bột năng thì các bạn có thể sử dụng bột mì thôi cũng được ha. Trộn đều tất cả cho các nguyên liệu và bột mì được hòa trộn vào với nhau. Mình để ở đây nghỉ 15 phút cho các nguyên liệu được thấm gia vị. Bây giờ mình chuẩn bị chảo để chiên nè. Dùng một chảo phẳng. Cho vào đây một chút dầu vừa đủ thôi nha các bạn. Đừng quá nhiều dầu quá sẽ ngấm vào làm cho chả bị rã đó. Đun nóng dầu ăn trong chảo ở lửa vừa. Và mình lấy một lượng nhân vừa phải, nặn thành từng viên tròn hoặc là dẹt tùy theo ý thích. Mình vừa nắn vừa cho vào chiên luôn ha. Khi dầu đã nóng thì mình cho từng viên chả vào chiên. Cho đến khi chả có màu vàng đều như vậy là được rồi nè. Vớt chả ra cho ráo dầu. Rất nhanh mình đã có món chả nấm chay cho bữa cơm gia đình rồi đó các bạn. Mời các bạn cùng thưởng thức qua màn ảnh nhỏ với mình nha. Chả nấm chay bên ngoài vàng giòn hấp dẫn, nhìn không khác gì chả mặn phải không các bạn? Khi cắn vào phần nhân, mình sẽ thấy độ ngọt của các loại nấm và rau củ, độ giòn của nấm mèo nè. Đặc biệt là chả không bị ngấm dầu nha. Ăn rất thanh đạm, dễ ăn và nhiều dinh dưỡng. Bên cạnh đó món ăn này vừa cung cấp chất xơ, vừa cung cấp chất đạm thực vật rất tốt cho sức khỏe. Chả nấm chay rất ngon khi ăn kèm với cơm trắng hoặc là bún tươi. Bạn có thể bày chả nấm chay lên đĩa, thêm một ít rau sống như là xà lách, dưa leo, cà chua để tạo nên một bữa ăn cân bằng và bổ dưỡng. Đừng quên pha một chén nước mắm chay để tăng thêm hương vị cho món ăn nha. Chắc chắn sẽ làm hài lòng tất cả những người ăn chay và mặn luôn. Chúc bạn thành công và thưởng thức món ăn này thật ngon miệng. Hãy theo dõi kênh của mình để cập nhật thêm nhiều công thức nấu ăn thú vị nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabìnhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!